Uh, it was a step up, and she was refusing to get into the car. And we needed to get her into the car. And what did you do after she was placed into the vehicle? Then I went into the house and talked to Mr. Lackey, who was the victim, and I also talked to some tenants of the house. And when you went in the house, did you smell any odor of gas? No. Did you observe the water heater at all? Yes, I did. And did you have a conversation with Mr. Lackey about what was going to happen next? Yes, I did. And after that conversation, what did you observe? Since there were other renters in the house and he had been working on the water heater and the gas, I asked him if he could go in and double check and make sure everything was okay with the water heater, because I didn't want something to happen when we left and the other people in the house maybe didn't want to get harmed from a gas leak or something. He agreed to go back in with me and make sure that everything was working properly before we left. And once that check was completed, were there any concerns? No concerns, no. Cross-examine. Did you write a report about this? Yes, I did. What happened to it? It's attached to all the other reports. You may have gathered our consternation. We don't have. Well, we'll just take a break and look for. If you don't have the report, there isn't a report. I know. In the discovery. Well, We both haven't seen it, so I think we're good. I think I'm just going to say no questions of this witness. Okay. Well, if you want him to go, we want to take a break, and during the lunch hour, have him check downstairs. Well, I'm trying to pass judgment, but I don't think that anything he said is a surprise at this point or has anything new, so I don't want to delay this process for the purpose. All right. Okay. I have no No questions. questions? All right. Thanks. Your excuse. Thank you. okay. I have no further witnesses or evidence in this case. Okay. All right. Okay. I'm not making any discovery motions, just for the record. This case has been set many times. We've talked many times. I think neither one of us expected there was a report, so I was a little surprised at the answer. I'm moving for a judgment of acquittal on the insufficiency of evidence grounds. As it relates to the specific charges, I think I don't think that we've got to the threshold of resist arrest provability in this case, given the way that the incident has been described. The best description is that Ms. Tran pulls her arm away and then crouches. There's nothing that's more than that or aggressive than that, except for what we can tell on the tape is a lot of yelling. But I don't think that even in the light most favorable to the state, you've got a risk of harm here. And I don't think you have any aggressive behavior towards the officers. And also, the evidence speaks for itself. There clearly is a lack of effective communication in a lot of regards because of the yelling and the inability to decipher every word that she says. So as to that, I think that a motion for judgment of acquittal should be granted. As to the other charges, I leave that, of course, ultimately to your wise interpretation of the events. One of the most concerning things in this case that I see is that there's an accusation of theft that's supposed to arise from a person coming to a house with an understanding that it's a $99 service call, and without presenting anything in writing or getting explicit approval or an invoice in writing or an estimate in writing,
initiates a repair on his own, adding a part, and then, well, then hands an invoice with a higher price than the $99 service call to the individual, and when that's disputed, everything generates from that point. But when ultimately the person who installs it says, I'm calling it good, I'm not sure whether we really ultimately have a theft any longer, although we definitely have a dispute. But I think there has to be a clear intent to acquire a property of a specific value from somebody else, and I'm not sure, given the information that's given to the individual here in court at the hot water heater point, that there's enough to establish that as a mental element. So that concerns me. So is that, are you moving for a directed verdict of acquittal as to that count too? Or it sounded like you were just saying you were moving to argument. No, I'm moving for a judgment of acquittal on all three charges, but I'm worried about the mental element given the level of communication, even in a light most favorable to the state. So that's the end of my statement. Okay. What would you like to say, Mr. Catino? Judge, on the resisting arrest first, as we already discussed, and I also forwarded the second case, State v. Allison, which you referenced. And both of those cases, State v. Allison is a case where an individual is... It's the case that's cited in the other case. No. Yes, sir. Yeah. And in that case, the defendant was gripping onto the steering wheel and wouldn't let go. And so the courts had to pull that individual's arms. And then in the second case, which was Wrench, that was an incident very similar to this, where they're pulling away from the deputies and trying to make an arrest. So, and it really breaks down to two parts here. Is there a use of force? Well, here's the motion for directed verdict of acquittal. The court has to view the evidence most favorably to the non-moving party, including any reasonable inferences. And I'll take the resist arrest first. It has to be more than passive resistance. And the evidence here is that there was well beyond passive resistance, and pulling her arm away from both deputies, resisting moving her arm pursuant to command, crouching to make it more difficult to control her. The motion for directed verdict is denied. I guess I didn't give you a chance to talk about the theft in the third degree. What do you want to tell me about that? The theft of services, I guess. Judge, if there's any specific concerns, I can tailor my argument here. The one thing I'll say is that regardless of any communication barrier, there was Mr. Lackey saying, I'll just take my part out of there and call it good. Well, here's the defendant. Okay. Well, here's why I'm going to deny the motion for directed verdict, at least, again, just directed verdict. There was a service provided as requested. The testimony was that Ms. Tran said, replace the part. We've been lighting it all the time. It keeps going out. He replaced the part. She then said she didn't want to pay for the part as much as he wanted. And when he then tried to take the part back, she engaged in physical effort to prevent him from doing that. Question's going to be also that there's enough here to survive a motion for directed verdict. Barely.
And the motion for directed verdict as to I didn't hear any argument as to the harassment, but I think there's ample evidence to survive a motion for directed verdict as to that. Are you going to be calling your client? I'd like a couple of minutes to talk. Okay, we need to take a break. I'm maybe getting an emergency call here. Thank you. We can stay. Okay, Mr. Gray. I didn't know if you wanted the case recalled, so I'm sorry I didn't. No, it's Okay. on the record. I'm going to be calling my client to the witness stand. Raise your right hand. Penalty of perjury. You swear or affirm testimony you're about to give. The matter now pending, the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Tôi sẽ khai tất cả sự thật. Please be seated. First and last name, spell your last name. The first name is Lin, L-I-N-H. My first name is Lin, L-I-N-H. The last name T-R-A-N. Last name T-R-I-N. The middle name M-I-N-H. T-H-I. Middle name is M-I-N-H. Thank you. Ms. Tron, one of the things you're going to need to remember, because we have Mr. Dong translating, is you need to take your time and go slow when you testify and break so that he can interpret for me before you continue your answers. Will you remember that? Yes. All right, thank you. Mr. Gray? Thank you. Do you remember the events that have been described in court today? Yes. Where were you in your home when Mr. Lackey first got there? Chị ở đâu ở trong nhà chị đó, chị ở cái địa điểm nào khi mà ông Lucky tới khi mới tới đó. Cái ghế sofa màu xanh trong phòng living room, ở nhà bếp. I in the blue sofa in the living room, close to the kitchen. Green sofa. Green sofa. And did he knock on your door? Không có gõ cửa. Ông ta hình như là rung chuông. Seems to me that he rang the bell. So did you meet him at the front door? Chị có gặp ông ở đằng trước không? Tôi mở cửa ra rồi tôi thấy ông. I opened the door and I saw him. And did he talk to you about what you needed fixed? Ông có nói chuyện với chị là phải sửa cái gì không? Không. No. What did you tell him? Chị nói gì nào? Tôi nói là cái hot water nó không có work, nó không có nước đâu. I told him that the hot water doesn't work. No hot water. Did you tell him anything else while you were there at the front door? Chị nói gì cho cái ổng khi mà chị ở trước không? Không. No. How did he get into your garage? Làm sao mà ổng đi vào cái nhà cái xe gara? Tôi mở cửa gara. I opened the garage door. Are you talking about the large garage door? Nói là cái cửa gara door mà cửa lớn hả? Double gara. Double garage. Okay. So do you push a button and the garage door went up? Thì chị bấm cái nút. Cái gara nó có cái đồ mở ra, cái opener á. The garage have the garage opener. Right. And then did Mr. Lackey go in through that big garage door and meet you at the hot water heater? Phải là ông Lucky đi vào cái cửa gara door mà là đôi đó, rồi gặp
Tôi chỉ cho ông cái chỗ máy nước nóng rồi cái tôi đi vô trong cái chỗ cái phòng living room để tôi uống thuốc. I just pointed to him where the hot water is, and then I just went back to the living room and took my medication. Okay. Before you made the call to get service on the hot water heater, had you ever smelled what you thought was gas leaking? Trước khi mà chị gọi để mà cho cái dịch vụ họ đã tới nhà để mà sửa đó, thì có ngửi thấy mùi ga ở nhà không? Không. No. Had you tried to light the water heater more than once? Thì có lửa đó để mà đốt vào trong cái máy nước nóng nhiều lần không? Tôi có release cái pilot mấy lần. I really had a few times. Nhưng mà chỉ khoảng chừng một mấy tiếng là cái nó bắt đầu nó tắt cái pilot. Just only run for a few hours and shut off. Okay. So, how long was Mr. Lackey in the garage before you talked to him again? Thì ông Lucky ở trong cái gara đó, bao lâu thì lại trở lại nói chuyện nữa? Chưa đầy 2 phút. Not even 2 minutes. Did he come into your house to talk to you or to the door? Thì ông vào trong nhà thì nói chuyện với chị là ông trở lại cái cửa. Rung chuông. He rang the bell. And what did he tell you? Ông nói gì với chị? Ông ta đã làm xong rồi. He said he finished. Did he tell you what he did? Ông nói thì chị biết là ông làm cái gì không? Ông ta nói là ông release cái pilot lại rồi. He said that he released the pilot already. Did he show you an invoice for the work that he did? Ông đưa chị một cái biên lai mà cái việc là công việc vừa làm xong không? Không, ông từ chối. Ông nói là gọi lên cho công ty của ổng để mà lấy cái copy. No, he refused. He told me to call his company to get a copy. Tôi rất là ngạc nhiên. I was very surprised. Bởi vì năm trước tôi cũng nhờ một cái nhân viên technician tại Send Hot Water. Because the year before I asked for help from a technician from Send Water. Và người ta cũng đến, người ta sửa cái hot water. And they came and fixed my hot water. Người ta chỉ lấy có $99. They only get $99. Và người ta có đưa tôi cái receipt, cái invoice trong lúc tôi trả tiền. And they gave me the receipt, the invoice. All right, you have, I paid for. excuse me, you have to wait for me to ask you questions. So, how did you learn that Mr. Lackey had put a part on the hot water heater? Làm sao mà chị biết ông Lucky đã gắn cái phụ tùng vào trong cái máy nóng? Tôi không biết đâu. I didn't know. Did he ever tell you? Ông có bao giờ nói chị biết không? Không. No. Did he tell you how much it would cost for the work he did? Ông có nói chị biết là ông tính bao nhiêu cái việc họ đã làm không? Không bao giờ. Never. You never argued with him over what he was trying to get you to pay? Tức là chị không bao giờ cãi lộn với ông về cái là khi mà ông muốn chị trả tiền cho ông. Tôi không có cãi lộn với ổng. Có lẽ là tại vì ổng có cái tinh thần cho nên ổng nghĩ là tôi cãi lộn với ổng chứ tôi không có cãi lộn với I ổng. did not handle with him. Tôi chỉ hỏi ổng. I only asked. Tại sao mà 2 năm trước bố tôi cũng nhờ một cái technician khác không phải Send Hot Water chỉ có 169, tại sao giờ này ông lấy tới 189? Ông có thể giải thích cho tôi được không? I asked him that 2 years ago my father called from the hot water man to fix it. It's only $169, and now you get more. Can you explain it to me? Với lại hơn nữa là tôi được nói là chỉ có $99, với lại năm ngoái tôi chỉ trả có $99, họ cũng đến họ sửa cái hot water. Furthermore, last year I paid only $99, and they came to fix the hot water. Họ còn gắn Okay, luôn stop. cái ống nước. Stop. You need to answer only my question. Okay. Chỉ có trả lời những câu hỏi mà tôi hỏi chị thôi. Nói thế. So
So when I asked you earlier how you found out that he wanted to charge you for the part and the repair, did he show you something or did he tell you how much it was? Làm sao mà chị biết là ông tính cái vấn đề mà chị phụ mà ông sửa cho chị đó, phần cái độ phụ tùng cái chị không sửa đó, thì ông làm sao ông đưa cho chị coi hả, là ông làm sao mà cho chị biết là cái giá đó. Không có, ông bấm chuông. He rang the bell. How did you find out that he wanted you to pay almost $200? Làm sao mà chị biết là ông đòi với là gần như $200 của chị phụ tùng. Ông bấm chuông lần thứ hai. He rang the bell the second time. And Rồi cái ông ta mới nói là tổng số tiền là $189. And then he said that the No. total is $189. and did you ask him what made up that $189? Chị có hỏi là 189 là do những dịch vụ mình tạo ra đó. Có. Yes. And what did he say? Ông nói sao? Ông nói ông install cái gì á mà tôi không có hiểu, tại vì tôi không phải rành về cái hot water. He said that he installed something, so I don't know much about hot water. And what did you say to him? Nói gì vậy? Tôi nói là tại sao tới 189 mà ông không có nói cho tôi biết trước. I asked him how come it's $189 and he didn't tell me in advance. Lúc đầu thì tôi nghĩ là ông nói là chỉ có $99 với lại cái operation của Stan Hot Water nói chỉ có $99 mà thôi. At first he told me $99. That's a standard hot water. $99. And what did he say when you told him that? Ông nói sao khi mà chị nói Ông nói là ông install cái pad gì đó. he told me that he installed some kind of part. Did he tell you what the part was? Ông nói chị biết là cái đó là cái gì không? Ông có nói nhưng mà tại vì tôi không hiểu. He said that I did not Ông nói understand. theo cái technician. He's talking about technician. Okay. And after this conversation about the money, what happened next? Sau khi mà nó cuộc nói chuyện về tiền bạc này rồi cái chuyện gì xảy ra kế tiếp? Tôi yêu cầu ông là đưa cái invoice cho tôi. I asked him to give me the invoice. And what happened next? Rồi cái gì xảy ra tiếp nữa? Rồi tôi hỏi ông là cái pad này có warranty hay không? And I asked him if this part guaranteed. And did he answer you? Ông có trả lời cho chị không? Ông nói là 9 tháng cho đến 1 năm. He told me 9 months up to 1 year. Okay. Did you say anything back to him after that? Rồi sau đó chị có nói gì thêm với ông nữa không? Tôi yêu cầu ông đưa cho tôi cái invoice với lại cái chữ ông viết là warranty 9 tháng cho đến 1 năm. I asked him to give me the invoice and write down the guarantee for 9 months up to 1 year. Để tôi khỏi phải trả double payment trong nhỡ chẳng may cái hot water nó không work nữa. So I don't have to double pay in case that the hot water tank won't work. And did he answer? Ông có trả lời cho chị không? Ông ta từ chối không có viết invoice. He refused to write the invoice. Ông ta nói rằng gọi điện cho company để lấy cái copy thôi. He told me to call the company to get the copy of the invoice. Và tôi nói với ông rằng And I told him that tôi cần phải có một cái receipt, một cái invoice thì tôi mới có thể nói chuyện với lại company của ổng. I need to have an invoice or receipt so I can talk to your company. Bởi vì tôi không biết là ông install cái pad nào. Because I don't know which part you install. Hay là ông có install không tôi cũng không biết. Tôi cần phải có cái group of the receipt. I don't know that you install or not. I need the group receipt. Were you still standing at your front door when you were having this part of the conversation? Chị vẫn còn đứng ở chỗ cái cửa trước khi mà chị nói chuyện với ông về cái cuộc làm việc này. Không, lúc đó là đang đứng ngay chỗ cái cửa mà đi ra garage. No, at that time I was standing at the door Chỗ cái cầu thang mà đi ra to garage. go to the garage. Okay. And where was Mr. Lackey at that time? Ông Lucky here. Hình như là tại vì cái mắt của tôi nó không có được nhìn thấy lắm. Hình như tôi thấy một cái bóng bự, chắc là ông đang đứng ngay cái chỗ cái hot water với lại cái gas furnace. It seems to me that I don't see him well, but it seems to me that he was by the hot water. Okay. And at some point, did you see Mr. Lackey get out
his tools and go back to work on the hot water heater? Thì có một thời gian nào đó có thể là lấy đồ nghề cậu ra đó rồi trở lại làm việc ở chỗ máy nước nóng không? Khi mà tôi nói ông invoice cái ông từ chối cái bỗng dưng khi không cái ổng xách một cái gì ở nặng lắm, ông đến ngay cái chỗ hot water. When I asked him for the invoice and he refused and he carried something that's very heavy and he came to the hot water. Tại lúc đó tôi cũng khó thở, tôi đang take cái asthma medication với lại At cái that time it's hard for me to breathe because I took the asthma medication. nitrostat với lại cái lisinopril, cho nên tôi cũng không có Nitrostat, Listeril. không có để ý gì lắm. And at that time I did not pay much attention. Cái tôi mới quay trở lại cái chỗ cái ghế salon. I turned around and went back to my sofa. Khoảng chừng 5-10 phút About 5 to 10 minutes, tôi vẫn còn nghe cái gì lục đục ở ngoài gara. I still heard some kind of noise in the garage. Tôi đã tưởng là ông bỏ đi rồi. I thought that he left already. Xong rồi tôi vừa thấy đi ra gara. And I went to the garage. And what did you see? Tôi thấy là cái tận bỗng nhiên đi không, tôi không biết là ông làm cái gì mà cái da con nít nó bùm một cái. I didn't know what he do, but the gas was making a boom noise. Rồi cái xong khi tôi hỏi ổng, And then I ông đang làm asked cái him, gì? what are you doing? Ông nói ông ra lấy cái hạt gì trong cái hot water. He told me that he took some kind of part in the hot water. Tôi có nghe cái tiếng lẻn kẹn của cái thua đụng vô trong cái da vào cái chỗ gần hot water với ga furnace. I had some kind of noise between the two and some part after. Did you go out there next to where he was working? Có đến giờ cái chỗ mà ông đang làm không? Không, tôi đứng xa, tôi đứng ngay cái chỗ mà cái tủ lạnh xa. No, I was far away from him. I stood by the refrigerator. Nhưng mà tôi nghe cái tiếng bùm ở trong cái ga furnace một cái rầm. But I have a loud noise boom in the gas furnace. Tôi đã kêu ổng là ngưng cái chuyện mở cái ga valve ra, đừng có làm nữa. To stop, take the gas out. Rồi turn off the gas, Turn off the gas. để So cho nó what- không nó bị cháy. So what did you do? Rồi chị làm cái gì? Xong rồi cái xong ổng nói là không, tao phải tìm ra cái phạt rồi tao mới ngừng lại được. And then he responded, no, I have to find the part, and then I stopped. What happened next? Cái gì xảy ra kế tiếp? Nói là tao là chủ nhà, tao kêu mày ngưng, tại vì cái này là safety rất là nguy hiểm, nó có thể nó cháy bùng lên, nó nổ luôn cái bình ga với lại cái furnace. I told you to stop. It maybe be on fire between the gas furnace. Did you just tell us something you said to Mr. Lackey? Anh chị đừng nói những gì mà nói với ông Lackey. Tôi có cái video record đó. I have the video report. And then what did he say when you said that to him? Cái này chị nói với ông như vậy, thì ông nói gì? Tiếp tục lấy cái ren mở cái ga valve. He continued to use the wrench to get the gas out. Rồi tiếp tục nói thôi mày khỏi cần trả tiền label, tao từ khi nào tao tìm ra. You tell me that you don't have to pay for the labor until I find out. Okay, and then what did you do? Chị làm cái gì? Tôi nghe cái mùi khét từ cái ga furnace. I smell the odor from the gas furnace. Hình như nó có smoke nữa. It seems to me that has smoke. Well, what did you do when that happened? Đến lấy cái tay chặn cái ga valve lại để cho nó ông đừng có tiếp tục lấy cái ren ông mở nữa. I get there and to get my hand to put on the gas valve so he won't open it anymore. And did you touch him? Có đụng ổng không? Không, No. Did you touch the wrench or tool that he had? Có đụng thấy đầu mở, cái ren mở không? không, chỉ đụng vô cái ga valve, cái ống dẫn tới cái ga furnace từ ga hot water. Gas valve, the pipe up to the Lấy cái tay để chặn lại để cho ổng đừng có tiếp tục ổng dùng cái ren ổng mở cái ga valve nữa. I put my hand to stop him not to use the ren to open it. Were you ever intending to touch him or hurt him in any way? Thì có ý định là đụng ổng hay là đi cái ổng không? Cái mắt của tôi nó bị retinal detachment, nó đâu có thấy đường đâu mà tôi có ý định tôi đụng với ổng làm cái gì. I have the retina attachment. I don't see anything. How can I stop him from anything? Okay, no, listen to my question. Nghe câu hỏi này. Okay, listen to my question. Lắng nghe câu hỏi. If you don't understand it, just tell me. Nếu mà chị
Did you, thì cho tôi biết. at this moment, when you're both at the hot water heater, did you intend to touch him or to hurt him in any way? Khi mà chị với ổng ở ngay cái chỗ cái phòng nước nóng đó, chị có ý định đụng ổng hay là gây thương tích cho ổng không? Không bao giờ, lúc đó tôi đâu Dạ còn vâng. có tinh thần nữa. Cái ga nó sắp sửa cháy nổ rồi. I don't have that intention, and at that time, Excuse me just a minute, I have to take a break Okay. here for All a right. Just- Thank you, sorry about that. Be back on the record. Okay, please continue. Thank you, Your Honor. Okay, so what we've heard so far, at some point, Mr. Lackey decided he was going to call 911. Did you know that he was doing that when he called on his phone? Did you know that he was calling 911? Mình đã nghe rồi, cái thời điểm nào đó ông nói chuyện với gọi 911 đó. Lúc mà ông nói ông gọi 911, Linh có biết là ông gọi 911 không? Ông hăm dọa, ông nói là mày ông cho tiền tôi gọi police. He was threatening me, that if you don't pay, I will call police. Okay. And did you see him take his phone and make a phone call? Rồi Linh có thấy ông thấy cái điện thoại gọi không? Không có thấy nhưng mà nghe ông gọi. No, but I heard on phone. Okay. Where were you in the garage or in your house when he made the phone call? Mình ở đâu khi mà ông gọi? Ở trong nhà ga hay là trong nhà? Trong gara. I was in the car. And where was he? Ông ở đâu? Cũng đứng ở trong gara. He was also standing in the car. Gara is open. Okay. Garage is open. All right. Then did he walk outside and leave you in the garage and he went over to his truck? Rồi ông bước ra, ông đi tới cái xe truck của ông bỏ lên ở trong nhà ga, phải không? Ông ta chạy dội ra ngoài. He ran out. Did he go to his truck or do you know that? Ông đi tới xe truck luôn hả? Ông đi ra xa lắm, ông chạy ra xa đó. He went really far. Do you know where he went? Ông biết ông đi đâu không? Không. No. And then did you go back in your house? Rồi sau đó lên ngôi nhà lại hả? Turn off the gas. Turn off the điện. I turn off the gas. I turn off the electric. How did you do that? Làm bằng cách nào? Turn off cái bô của cái điện của cả nhà. Turn off the fuses. Có nghĩa là mấy cái fuse cái gì, mấy cái cục chì cái gì? Mấy cái Or the circuit mấy cái breaker. điện, cái circuit board. The circuit board. Right. So where were you when the police rang your doorbell or knocked on your door? Where were you? Ngồi trong cái ghế salon màu xanh. Sat on the blue sofa. Okay. And the video that we saw here, was that from your cell phone as you walked up to the door? Cái video mà mình thấy ở đây đó, đó là cái video từ cái điện, từ cái phone di động của mình mà khi mình đi tới cái cửa để mình quay đó, đúng không? Là quay từ cái khi của ông Grant Philip Lackey. I recorded it ever since Philip Lackey. So you have to answer my question. Was the video we saw here in court today from your cell phone? Trả lời câu hỏi ta thôi, có phải là cái video mình thấy ở trong tòa hôm nay là từ điện thoại di động của Linh không? Từ điện thoại di động ở trong cái nhà của Linh. It was from my cell phone inside the home. Okay. And when you opened your door, how many police officers did you see? Khi Linh mở cửa ra thì thấy bao nhiêu người cảnh sát? Hình như là rất là đông. I think a lot of them. Hình như 8 đến 10 người, thấy đông lắm. 8 to 10 of them. Hình như mấy chiếc xe luôn. Many cars. How many police officers were standing next to your front door? Bao nhiêu người đứng kế bên cái cửa trước nhà mình? Cửa trước nhà lúc đó là chỉ có mình là Officer Q. Standing in the front door was Officer Q. Okay. And he told us, well, we heard on the tape that he talked to you about the hot water heater problem. You remember that? Trên cái cuốn băng đó, ông có nói
với mình là mình có nói về cái vụ bình nước nóng, nhớ không? Ông ta chỉ nói là ông ta đòi tiền, phải trả tiền cho ông Thư Lập. Ông He Ven Thư Lập cắt was tiền asking for me to pay Philip Plastic money. That's all. 189 đô. $189. And how did you respond to that? Thì mình trả lời như vậy như thế nào? Nói là cái hot water nó không có work. I said the hot water doesn't work. Với lại chị nói là chỉ có 99 đô thôi. And I also said it was paid at $99. And the gas is smell. And the smell of the gas. Kêu ổng đi đến cầu ra thì ổng quan sát. I told him to go to the garage and observe it. Ông ta nói ông ta don't care. And he said, I don't care. Rồi ông ta nói ông ta không tin tưởng And he said, tôi. he doesn't trust me. Okay. And do you remember him telling you that you were under arrest? Tôi nhớ là ông nói thôi phải bắt cô đó, nhớ không? Ông chỉ nói là nếu mày không chịu trả 189 đô tao sẽ bắt mày. I said, if you refuse to pay, he said, refuse to pay $189, I will arrest you. Did he tell you you were under arrest? Ông có nói là bây giờ tôi bắt cô đó. Ông không có nói ổng tên gì, ông không có nói ổng làm việc ở đâu thôi. He also didn't tell me his name, he didn't tell me where he was working. Would you please answer my question? Xin cô trả lời câu hỏi phải không được không? Did the officer tell you you were under arrest? Cảnh sát có nói bây giờ tôi bắt cô đó, có không? Đó. Yes, he did. Okay. And do you remember the officers trying to take you by the arms? Có nhớ là mấy người cảnh sát đó muốn kiềm chế tay của mình đó, nhớ không? Tôi chỉ nhớ là hai cái người đó rất là mập, rất là khỏe. I know those two officers, they're really big and healthy. Hai cái tay của tôi đang cầm hai cái phone, hai cái cell phone. My hands, both hands, one phone on each side. Those were the things that I was told. Mm-hmm. Did the officer take your phones away? Cảnh sát lấy điện thoại của mình nữa phải không? Bẻ quặt tay tôi ra đằng sau, hai cái tay tôi ra đằng sau. They bent both arms in the back. Did the officers take your phones? Cảnh sát có lấy điện thoại của Linh không? Ném xuống dưới đất. Threw it on the ground. Is that a yes? Có phải không? Đó. Yes. Okay. And the officers testified that after you got your hands free, you crouched down. Is that true? Cảnh sát nói nó sau khi cái tay của mình không còn bị kiềm chế nữa thì mình quỳ xuống, đúng không? Ông không có nói như vậy. Ông ấn đầu tôi xuống. He didn't say that. He pressed my head down on the ground. Trong lúc ông đang một cái cảnh sát đó thì lấy cái tay quỳ cái đầu tôi xuống dưới đất. One Sát ngay cái tường bên tay trái. pinned my head down onto the ground towards the left side of the house and Rồi. to the wall. Còn một cảnh sát khác thì quặp hai cái tay của tôi And khớp the lại. other officer put both arms in the back, bent them. And did he put handcuffs on you? Và không có còng mình không? Có. Yes. Okay. Now, on the tape, we can hear it sounds like you're yelling at them when they're doing this. Do you remember yelling? Trên cuốn băng á, thì lúc mà họ làm như vậy thì nghe tiếng của Linh la, Linh nhớ Linh la, đúng không? Đúng vậy. Yes. Yes. What were you yelling to them? What were you saying? Linh la cái gì, nói cái gì với họ vậy? Tôi thấy tại sao tàn nhẫn quá không? Chứ tại sao không đánh đập tôi, ấn đầu tôi xuống, đẩy tôi I xuống. said, you are just way too cruel. Why suddenly you just pinned my head and bent my arms and all? Khiến cho tôi đau ngực quá, tôi đau, khó thở quá, tôi chịu And không my được. chest was very painful and I just cannot breathe at all. I was having difficulty breathing. Lúc đó tôi làm như tôi muốn chết rồi. Sometimes I felt like I was going to die. How long have you had asthma? Mình bị phổi bao nhiêu năm rồi? Tôi bị từ năm 2012. Ever since 2012. Trước đó tôi cũng có bị nhưng mà bị nó nhẹ, nó chỉ lên cơn thường xuyên. Nhưng mà sau khi tôi bị bus accident thì nó thường xuyên bị suyễn, bị It was asthma. not as bad prior to 2012, but after the bus accident. And do you remember Deputy Jewell pinning you up against the patrol car? Nhớ cái ông cảnh sát Jewell,
ấn người mình hay đặt người mình lên cái xe phần của ổng không? Xe cảnh sát không? Ông Nhớ đẩy tôi chứ đâu đâu có ấn cái gì, ông không? He đẩy. didn't, and push me. Against the car? Lên tới chiếc xe đó chứ gì? Ông nhấc cái người tôi lên, ông cho vô cái xe cái ghế. He lifted my entire body and threw me into the chair. Và lúc đó tôi muốn tháo cái giày ra, tôi chứng minh rằng thấy hai cái chân của tôi nó sưng. And at that time, I wanted to take off my shoes to show him that both of my legs are flipped and swollen. I didn't ask you about getting in the car yet. I asked if you remember Deputy Kuehl pushing you against the outside of the car to hold you there. Tôi chưa có hỏi cô về vấn đề vô trong xe, tôi hỏi là lúc ở phía ngoài có phải là ông cảnh sát chưa? Ông ấn người mình lên cái chiếc xe đó đúng không? Ông đẩy xuống, ngồi xuống. He pushed me, he said sit down. Rồi xong ông lấy cái tay ông luồn vô cái túi, hai cái túi của tôi. And he took both hands of his hands. He tried to look for something in my pocket. Hai cái túi quần của tôi. My pocket in his hand. Do you remember the fire and rescue people coming? Tôi nhớ mấy người chữa lửa tới không? Tôi yêu cầu ông làm medical assistant bởi vì tôi không thể thở I được. requested medical assistance because I was having difficulty. Tôi đau ngực quá. My chest hurt. But they didn't get to examine you, did they? Họ đâu có khám cô được đâu đúng không? Tại vì 4 người đàn ông đòi mở cái áo tôi ra trước cái chỗ công cộng như vậy. Because 4 men wanted to take my shirt off in front of the public. So you Cái blow up hay cái chỗ, cái public hay cái chỗ area phía sau. so you told them no? Xong rồi Linh nói không, phải không? Tôi nói thà tôi chết chứ tôi không có chịu ai mà làm nhục tôi như I vậy. said I would rather die. I wouldn't let anyone embarrass me. Okay. Thank you. That's all the questions I have for you. Cross-examine. Good afternoon. You had called the water heater company the day before, is that correct? Có phải Linh gọi cái sổ qua đây là một ngày trước đó không? Đúng vậy. Because your water heater wasn't working? Tại vì cái qua cái máy, cái bình nước nóng không có sử dụng được. Không phải. Tại vì cái pilot nó cứ tắt. Because the pilot keep on shutting off. So you're having problems with your water heater? Có nghĩa là mình có vấn đề với cái máy, cái bình nước nóng. Cái pilot nó cứ turn on này, turn off, turn on này, turn off. Nó không biết là tại vì cái gió nó thổi mùa đông hay là cái hot water. Wind blowing in it or whatever, you know, during the winter. And you wanted someone to fix it? Rồi Linh muốn người sửa nó. Tôi muốn đến cho ông coi ông có bị hư cái gì không để ông sửa. I wanted them to come by and take a look and see if they had something wrong. And then fix it. And on December 23rd, Mr. Lackey came by? Cho nên ngày 23 tháng 12 ông lát gì anh tới, phải không? Thì ông gọi tôi trước một ngày đó. He called me the day before. And when he got to your house, you showed him to the water heater, is that right? Lúc ông tới nhà thì mình chỉ ổng cái bình nước nóng, đúng không? Tôi chỉ ổng cái bình nước nóng ở đâu trong garage. I showed him where it was in the garage. And then you went back to the living room. Rồi mình trở lại phòng khách. Tôi trở lại cái sofa ở đằng sau cái nhà. Back to the sofa in the back of the house. So you didn't see whether or not he had done any repairs. Cho nên Linh đâu có thấy ổng có sửa hay không. Tôi không thấy. I didn't see. But he had informed you that he fixed the issue. Nhưng ổng có nói là vấn đề đó phải sửa cho cô rồi đó. Ông nói sau khi ông đã làm. He said it after he did it. Nhưng mà tôi đã check mà không có hot water. But I checked and there wasn't hot water. And he presented you with an invoice. Ổng trình bày, ổng đưa cho mình cái hóa đơn. Không, ông không có đưa bất cứ cái hóa đơn nào, ông từ chối đưa cái hóa đơn. Not at all. He refused to give me an invoice. Ông ta nói là gọi lên công ty lấy copy. He said, call the company and get the copy. So the invoice we saw today, you had never seen that. Cho nên cái invoice mà mình thấy hôm nay, mình chưa bao giờ thấy qua. Tôi chưa bao giờ thấy cái invoice từ Standard Hot Water. I've never seen an invoice from Stan Hot Water. But you then wanted to barter with him on the price. Nhưng mà sau đó mình muốn đưa
thương lượng với ổng về giá cả. Tôi chỉ hỏi ổng là cái part nào ổng đã install, I only asked him which part did you install and có guarantee cái part đó hay không. and do you guarantee your part. So can you ask for a written warranty? Cho nên cô muốn xin ổng viết ra cái warranty. Ông nói là cái hot water nó đã work, nhưng mà tại vì thông thường là cái hot không có cái hot water ngay lập tức. Tại vì He cái said hot the water hot water is working, but usually it doesn't work right away. phải take ít nhất là cũng phải là 15 cho đến 30 phút thì mới có hot water. It would take between 15 to 30 minutes before I get hot water. Mà ông không có thời giờ ông chờ. And he said, I don't have time to wait Và ông có rất là nhiều customer. because I have a lot of customers. Tôi nói là bây giờ tôi có thể tôi trả tiền cho ông, nhưng với điều kiện là ông phải viết cái invoice cho I tôi. also said to him, I will pay you with one condition, write me an invoice. Nhưng mà phải nói là guarantee bao nhiêu tháng. And you have to put in your warranty at how many months. Mà nếu mà như nó hư hoặc là nó không work mà sau nửa tiếng hoặc là sau 1-2 ngày mà nó không work là tôi có yêu cầu ông quay trở lại ông sửa. And if it breaks down or whatever happens to it and leaves in 2 or 3 days, you can come back and fix it. Ông ta từ chối. He refused.